Next slide. Yeah. Okay, yeah. Today, I'll probably cover most of the module 1, 2, 3. Maybe if we have a time, then module 4, but probably I will cover module 1, 2, 3. And Mike, you can translate. Trong buổi học ngày hôm nay thì chủ yếu tôi sẽ tập trung vào module 1, 2 và 3. Nếu như chúng ta có thời gian thì tôi sẽ đi qua module 4, nhưng chủ yếu chúng ta sẽ tập trung vào số 1, 2 và 3. I'm trying to explain the basics and the basics of how you start the company and how you manage the company and how you finance for your business and how you grow your business once you set up your business. Và chủ yếu thì tôi cũng sẽ giới thiệu về nền tảng của kinh doanh, làm thế nào để bắt đầu một doanh nghiệp, làm thế nào để có tài chính cho một doanh nghiệp và làm thế nào để vận hành được doanh nghiệp đấy. So for the module 1 and 2, that's the real basics of the ET business and how you generate your business ideas. And module 3 and 4, this is a little bit complex subject. So I may give you some glimpse of the principles of how you're going to conduct the market research and how you do the result of the research and analyzing it and how you create your products or services. So you can have some kind of the basic knowledge to do these subjects. Đối với module 1 và 2 thì chủ yếu là những kiến thức, một số thông tin liên quan đến doanh nghiệp ET và làm thế nào để bắt đầu tạo ra được những ý tưởng cho công việc kinh doanh. Trong module 3 và 4 thì chúng ta sẽ tiếp cận với những cái kiến thức nó phức tạp hơn và chủ yếu tôi cũng sẽ giới thiệu một số khái niệm và ví dụ làm thế nào để chúng ta tiến hành được một số cái nguyên tắc để tiến hành nghiên cứu thị trường và phân tích những cái dữ liệu chúng ta thu thập được. Và trong module 4 thì sẽ tạo ra những cái giá trị của sản phẩm và dịch vụ cho một doanh nghiệp. Next slide. And module 5, 6, and 7 is basically how you develop the marketing plan, which is selling your products or services. And 6 is module 6 covers how you manage your business, from the building your teamwork and how you manage your resources and how you build your company's culture. And module 7 covers the basics of how you do the financial planning, from getting the money from outside to operating with that money. And finally, module 8 covers basics of business plan, how you develop all these previous experiences with the getting the product ideas and the developing the marketing plan and the financial plans, and how you combine all these plans within one structure, which is a business plan. Trong 4 module còn lại thì đây sẽ là những phần mà chúng ta tập trung vào xây dựng một cái kế hoạch kinh doanh, và trong đó thì có những cái kiến thức liên quan đến phần tiếp thị để bị thâm nhập vào thị trường như thế nào,
Trong module số 6 là về việc quản lý công ty, thì cách mà chúng ta xây dựng một đội nhóm cũng như quản lý những cái tài nguyên của một doanh nghiệp. Ở module số 7 về kế hoạch tài chính, thì làm thế nào để chúng ta có được những cái ngân sách từ bên ngoài và chúng ta sử dụng cái tài chính của một công ty như thế nào để hiệu quả. Module số 8 là kế hoạch kinh doanh, thì chúng ta sẽ tổng hợp lại tất cả những cái phần những cái những cái module nhỏ kia, thì chúng ta sẽ tổng hợp lại trong một cái phần này và đưa đưa những cái biến những cái ý tưởng, biến những cái kế hoạch nhỏ kia vào trong một hệ thống và một cấu trúc để nó tạo thành một kế hoạch kinh doanh tổng thể. Next slide. So through this classes, the main goal I'm trying to achieve through this classes is have you actually develop your own business plans through these classes. I want you to have that kind of basic ideas and knowledges and actually experience how to develop the business plan. Và mục tiêu chính của chương trình của khóa học này đấy là tôi muốn các bạn sẽ có thể phát triển được khả năng viết một kế hoạch kinh doanh, và nếu chúng ta có những kinh nghiệm, có những trải nghiệm gì, có những kiến thức gì thì chúng ta sẽ sử dụng những điều đó để tạo ra một kế hoạch kinh doanh. Okay, and based on the questionnaires I sent you, and I received your answers, and I look at your answers, and most of you heard of what the business plan is, and some may develop a very small scope of a business plan, but the majority of you doesn't have any experience to develop full scale of a business plan. So I'm trying to give you an idea and some ways to develop the full scale business plan through this program. Thông qua phiếu khảo sát tôi đã gửi cho các bạn và những phản hồi các bạn đã gửi lại cho tôi, thì tôi thấy là một số người trong lớp của chúng ta đã hiểu cái khái niệm phần nào đấy của kế hoạch kinh doanh, và một số người đã phát triển những cái kế hoạch kinh doanh nhỏ, nhưng chưa có ai trong chúng ta phát triển một cái kế hoạch kinh doanh với cái mức độ đầy đủ của nó. Và còn lại là phần lớn ở trong lớp chúng ta thì hầu như chúng ta chưa tiếp cận và chúng ta chưa hiểu được những cái khái niệm liên quan đến mô hình kinh doanh này. Okay, next slide. You can hit or more. Yes. Okay. So what is the EP business? And there is a lot of the BAM business as a mission BAM businesses, but what is the ET business? So what's the difference between ET and BAM? Actually, the ET is basically trying to start a business and establish a business which is profitable and sustainable business with the kingdom of God's purpose. So the basic idea is you start a business which is a profitable and sustainable business. That's the main purpose. Đây cái phần tiêu đề là tại sao kinh doanh ET, thì chúng ta cũng đã nghe về BAM, Business as Mission, tức là kinh doanh giống như là một mục vụ và ET các doanh nghiệp ET là những doanh nghiệp mà tạo ra lợi nhuận và có khả thi tạo ra lợi nhuận và sẽ tồn tại một cách bền vững so với
so với cái sự phát triển của vương quốc của Đức Chúa Trời thì có những cái từ khóa mà chúng ta có thể nhớ về ET, đấy là có lợi nhuận và bền vững. Anytime during my the presentation, anyone who has a questions or doesn't know, doesn't understand what I'm saying, then just to stop me and ask a question. Yeah. Trong suốt phần trình bày của tôi, nếu như có ai có câu hỏi gì hoặc là có cái thuật ngữ nào chưa hiểu thì chúng ta có thể đặt câu hỏi luôn ạ. Okay, next slide, please. I think the basic the contents was covered with this. There is the three foundations of starting the ET business. Đây As I là said, ba cái nền tảng cốt của kinh doanh ET. go ahead. All right. As I said, the main purpose of doing or starting the ET business is to start the business which is profitable and sustainable with the God's kingdom perspective, and also at the same time through that kingdom perspective, trying to change the society. I'm done. May? Yes. Excuse me, the connection is unstable. Okay. Yes. Okay. Về như vừa nãy thì tôi có nói là yếu tố cơ bản của kinh doanh ET là tạo ra lợi nhuận và phát triển bền vững so với quan điểm của Vương quốc nước Đức Chúa Trời, và để tồn tại song song với lại nước Đức Chúa Trời thì nó cũng sẽ tạo ra những cái sự ảnh hưởng tích cực đến các khía cạnh của một quốc gia. Okay, can you hear me right? Yes, yes. Okay, all right. So I emphasize the main purpose of starting the ET business is start a profitable business. And through that business, you want to change your society, and also you want to help the people who needs economic help and the spiritual help. Và vậy tôi muốn nhấn mạnh vào cái điểm tập trung của kinh doanh ET là tạo ra lợi nhuận, và để khi mà tạo ra lợi nhuận đấy thì sẽ tạo ra được những cái sự ảnh hưởng tích cực và thay đổi một xã hội, và chúng ta cũng sẽ có giúp đỡ cho những con người về cả yếu tố về kinh tế cũng như là về yếu tố về thuộc linh nữa. Okay, next slide. ET business is a teamwork, and when you start the ET business, you are not starting the business by yourself. There is a teamwork which help you to start the business and maintain and manage the business and grow the business. And the teamwork coming from all different areas of expertise, like financial experts, business area experts, like consultants, like accountants and tax lawyers, and some human resource experts. Also, the help from the local missionaries. ET không phải là một công việc kinh doanh cá nhân, nhưng mà là một công việc mà đòi hỏi phải có một đội nhóm, và chúng ta sẽ cần những đội ngũ để có thể hỗ trợ được chúng ta trong việc phát triển một doanh nghiệp đấy. Ví dụ như là chúng ta cần rất nhiều các chuyên gia trong các lĩnh vực kinh doanh hay tài chính, luật, kế toán, những chuyên gia về nhân sự, quản lý, và chúng ta cũng cần những nhà truyền giáo, chuyên gia ở tại địa phương nữa. Okay, so this is actually a team ministry, and I will show how it works in the next slides.
Dạ. Và như vậy thì đây là một mục vụ theo đội và tôi sẽ chia sẻ làm thế nào để chúng ta có thể làm được điều đó. Okay. You can show all. You can hit the enter one more time. One more time. Okay. All right. Actually, this is a real business, and the few of the missionaries to visit the Haiti. The country is very poor, and they visit one of the poorest area of the Haiti, and they saw the the person in that village making some baskets with the palm trees, and they came back from the trip, and a couple young people, they got an idea how to take that baskets made by the Haitian village people to outside of Haiti, and actually there is the several team members join in trying to help that to start the business. You can translate. Ờ, Đây là một câu chuyện của một câu chuyện của một doanh nghiệp có thật. Thì doanh nghiệp này bắt đầu ở tại Haiti và ở tại một cái khu vực làng quê rất là nghèo ở tại Haiti. Thì khi mà có một chuyên gia đến đây và họ nhìn thấy có người dân ở tại nơi này họ làm những cái giỏ thì sau đó thì những người trẻ tuổi ở đây họ cũng có ý tưởng là làm thế nào để sản xuất và bán được những cái giỏ này ra ngoài khu vực của đất nước Haiti. So the team of the experts joined the two young people, and another the Haitian the missionaries to coordinate that business with the persons in the Los Angeles, California, and actually they start the business and bring that the baskets to California and trying to sell that through the bunch of different the businesses. Actually, the two the young professionals they went out to market the baskets to the Home Depot, which is a very very big business in the States. Và sau đó thì những người chuyên gia, cái đội ngũ chuyên gia này họ đã gặp gỡ hai người thanh niên trẻ ở tại Haiti kia và họ bắt đầu có ý tưởng là những người chuyên gia này sẽ mang những cái giỏ hoa này trở lại đến California và để bán những cái giỏ hoa ở tại California. Thì ở tại đây họ họ dùng tức là những người thanh niên họ họ đi ra và họ bắt đầu tiếp thị quảng cáo về sản phẩm để có thể bán được. Và sau đó thì họ giới thiệu cái sản phẩm này đến Home Depot là một cái doanh nghiệp rất rất lớn ở tại Mỹ. So this is one of the success story of ET business. Đây là một câu chuyện, một ví dụ về sự thành công của một doanh nghiệp ET. And you can actually go to that website on the bottom. There, on bottom of the slide, there is a reference website. You can actually went into that website and see that this actual business whole story. Chúng ta ở cái này nó bị hiển thị thiếu mất cái phần đầu và phần cuối. Thì ở dưới cái slide này chúng ta có cái trang, có một cái đường dẫn và chúng ta có thể tìm hiểu về cái câu chuyện về cái dự án của cái doanh nghiệp giỏ hoa ở tại Haiti này. Next slide. So when you start
the ET business. And there is a three different kind of support that you're going to get from the ET. And actually, I will explain a little bit more detail. One of the support from the ET, the committee is advisory support. Through the advisors, you can get their expertise when you start the business. And another support is through that business incubation. And the Professor Lim, he through him, there is some incubation centers around different countries. So through that, the business incubation centers, you can actually get help. And also there is a workshops and training, so you can get some actually hands-on training and workshops through that, the workshops and training sessions. Khi mà những doanh nghiệp bắt đầu khởi nghiệp với ET thì họ cũng sẽ nhận được những sự hỗ trợ từ cộng đồng ET, và một trong những sự hỗ trợ đấy là sự hỗ trợ về tư vấn, cố vấn. Trong cụ thể hơn thì trong cái nhận được cái sự hỗ trợ tư vấn này thì thứ nhất, cái hình thức thứ nhất là họ sẽ được nhận được sự cố vấn từ đội ngũ chuyên gia, và thông qua cái sự cố vấn này thì họ cũng sẽ học được những cái kinh nghiệm của đội ngũ chuyên gia đấy. Cách thức thứ hai là qua vườn ươm, tức là các trung tâm vườn ươm cho các doanh nghiệp. Thì ví dụ như giáo sư Lim, thông qua giáo sư Lim thì cũng có khá nhiều cái vườn ươm này được mở ra ở các quốc gia khác nhau. Và nếu khi mà ở tại quốc gia và có một cái vườn ươm doanh nghiệp này thì các doanh nghiệp cũng sẽ được hỗ trợ về những cái kinh nghiệm hoặc là cách thức để vận hành chuyên nghiệp, vận hành cái doanh nghiệp của mình. Và hình thức thứ ba đấy là thông qua các buổi hội thảo và đào tạo về những nguyên tắc. Next slide. My lecture was a little bit short, and your translation is quite long. And this is probably more appealing to you to getting the support from the ET ministry. Actually, you will get some financial support from the ET ministry. Phần này có lẽ sẽ hào hứng hơn đối với chúng ta. Thế là khi chúng ta bắt đầu khởi nghiệp ET thì chúng ta sẽ nhận được hỗ trợ về tài chính từ ET nữa. And we are planning to support some investments, the money to the startup, your startup business, up to 50% of your startup money, and which is a maximum of around $50,000 US dollars. Và chúng tôi dự định là sẽ hỗ trợ về chúng tôi sẽ đầu tư lên đến 50% số tiền khởi nghiệp ban đầu, và dự kiến về số tiền thì nó sẽ lên đến tối đa là $50,000. $50,000. Yeah, $50,000. Okay. I think the most of the small business probably $50,000 combined with your investment, which is probably a $50,000, and the total up to with the $100,000, you can start, I think, any kind of a business in Vietnam. Và với cái số tiền đầu tư là $50,000 đấy, cộng với lại cái khoản đầu tư ban đầu của chính doanh nghiệp, thì tức là dự kiến là khi mà bắt đầu với số vốn là $100,000 thì tôi nghĩ có thể bắt đầu bất cứ một loại hình doanh nghiệp nào ở tại Việt Nam. So to get this kind of investment from us,
you have to submit the business plan. Và để nhận được cái sự hỗ trợ tài chính này từ chúng tôi thì các bạn phải nộp cho chúng tôi một cái kế hoạch kinh doanh. And once you submit the business plan, we examine and we evaluate your business plan, whether your idea is good to invest. Then if we decided to, this business will be good, then we provide initial investment money up to $50,000. Và khi mà các bạn nộp lại cái kế hoạch kinh doanh này, chúng tôi sẽ đánh giá thẩm định xem kế hoạch kinh doanh của các bạn nó có hiệu quả hay không. Và nếu như chúng tôi thấy là cái kế hoạch kinh doanh này khá là tốt thì sau đó chúng tôi sẽ có đầu tư cho các bạn một khoản lên đến $50,000. Okay. Next slide, please. This is the ET business, startup business planning cycle. I think some of the terminology you may never heard of it, but this is just some planning cycles. So I believe if you look at the things, some phases, this is obvious. The first, if you go to start up your ET business in other country than Vietnam, then you need to analyze whether that country is viable to start their business. Và đây là một cái chu kỳ của việc lập kế hoạch kinh doanh lập kế hoạch kinh doanh ET. Và chúng ta sẽ thấy được đây là một cái chu kỳ mà nó cũng dễ để hiểu, và có một cái phần ở bên trên đấy là về phân tích chiến lược quốc gia. Thì nếu như chúng ta bắt đầu một cái doanh nghiệp ET ở tại một đất nước khác không phải là Việt Nam thì chúng ta sẽ cần phải đánh giá và phân tích xem là nó có khả thi không mà mình bắt đầu một cái doanh nghiệp ở tại cái đất nước này. So as I explained in the previous slides, ET business composed with the two different functions. So one is a business side of it, and the other one is a missional side of it. So you develop the business side of a business plan, and also you need to develop a missional side of a business plan, and combined with these two plans and coming up with the master ET business plan. Và như tôi đã phân tích trước đó thì trong cái kinh doanh ET thì nó sẽ bao gồm hai khía cạnh. Đầu tiên là về khía cạnh về kinh doanh và thứ hai là khía cạnh về truyền giáo. Thì khi lập kế hoạch chúng ta sẽ cần phải có một cái kế hoạch kinh doanh chiến lược và thứ hai là một cái kế hoạch về truyền giáo nữa. Sau đó thì chúng ta sẽ kết hợp hai cái kế hoạch này trở thành một cái kế hoạch chiến lược tổng thể. So once you develop the first initial business plan, master business plan, then you discuss with the stakeholders like the missionaries and the other business stakeholder, shareholder, and trying to modify that initial version and coming up with the final strategic master ET business plan. And this business plan, once you develop it, most of the people think this is it, and then just put away on the shelf. But this business plan is a living document. You need to continuously modify and change, depends on the situation. So this cycle shows that the living document cycle. Và khi mà chúng ta đã có được cái kế hoạch tổng thể ban đầu, chúng ta sẽ cần phải đánh giá với các bên liên quan, ví dụ như là những nhà truyền giáo ở địa phương hay là các
những người góp vốn, những người cổ đông của cái doanh nghiệp đấy. Sau khi tất cả đã đánh giá và chúng ta thống nhất được về một cái kế hoạch thì từ cái kế hoạch ban đầu này nó sẽ trở thành cái kế hoạch tổng thể cuối cùng. Và có nhiều người thì sau khi mà họ ra được cái kế hoạch cuối cùng, ờ, họ nói là thế là đã xong hết rồi và họ bắt đầu cất cái kế hoạch này lên kệ. Nhưng mà cái kế hoạch kinh doanh này là một cái tài liệu sống động nên nó sẽ cần phải liên tục được đánh giá, điều chỉnh, sửa đổi tùy thuộc vào cái tình hình của nhu cầu của thực tế. Great translation, Mike. Are you okay? Yes. Okay. All right. Next slide, please. You, you can show the entire slide. Okay. All right. All right. So to become an ET entrepreneur, you need to have actually three basic foundational qualifications. Go ahead, Và translate. và để trở thành một phần của cộng đồng ET thì bạn sẽ cần phải có ba cái phẩm chất quan trọng nhất và nền tảng của một doanh nhân ET. Okay. So the first foundation is your entrepreneurial mindset, which means you're not afraid to fail. Okay. Nền tảng đầu tiên đấy là về về tư duy thì bạn phải có một cái tư duy dám dám thử nghiệm và không sợ thất bại. And the second foundation is your commitment to expand the kingdom country. Và nền tảng thứ hai là cam kết của bạn để mở rộng vương quốc của Chúa. And third one is your conviction to spread the gospel. Và nền tảng thứ ba là một sự thôi thúc bạn phải ra đi và truyền giáo. Okay, so with these foundational three qualities, and also you need to have the business skills, which is entrepreneurial skills, and at the same time, you have to have some kind of industry experience, industry expertise. Và với ba cái nền tảng quan trọng này thì chúng ta cũng sẽ cần thêm những cái kỹ năng liên quan đến kinh doanh, ví dụ như là kỹ năng điều hành một doanh nghiệp và những cái kinh nghiệm ở trong một lĩnh vực ngành nghề cụ thể nhất định. And the second skill you need to have is actually spiritual leadership skills. And I think you all gonna train through this program and other programs. You're gonna have this spiritual leadership skills. Và một cái kỹ năng thứ hai nữa mà chúng ta cũng cần có đấy là kỹ năng về về khả năng lãnh đạo thuộc linh. Thì tôi nghĩ là trong khóa học này cũng như trong nhiều chương trình khác chúng ta có thể được huấn luyện để chúng ta lãnh đạo được về thuộc linh. And the third skill you need to have is the people skill, which is interpersonal skills and the relational skills. And I know many of you are working, and some of them actually working at some law firms, accounting firms, and I think through your the daily the workings, and you probably gain this interpersonal skills. Và kỹ năng thứ ba mà chúng ta cũng cần có đấy là kỹ năng về con người, rồi những kỹ năng giữa các cá nhân với nhau, kỹ năng về mối quan hệ. Thì có nhiều người trong chúng ta cũng làm việc ở trong các văn phòng luật hay là những công ty tư vấn, thì tôi tin là trong những công việc hàng ngày của chúng ta thì chúng ta cũng có cơ hội để phát triển những cái kỹ năng về cá nhân này. And if you go to another countries, then you need also a cross-cultural skills. You need to adapt yourself to different culture. For example,
if you want to do the business in Korea, then you need to acquaint it with the Korean culture. Và nếu như chúng ta muốn bắt đầu một doanh nghiệp ở tại một đất nước khác thì chúng ta cần phải có kỹ năng gọi là kỹ năng về giao thoa văn hóa, thì chúng ta cần phải tự điều chỉnh bản thân của mình phù hợp với lại cái nền văn hóa của quốc gia đó. Ví dụ như chúng ta muốn bắt đầu kinh doanh ở tại Hàn Quốc thì chúng ta sẽ cần hiểu và sẽ cần hòa được với lại cái văn hóa ở tại đất nước Hàn Quốc. Okay, next slide. This is a little bit tricky. So before you start the ET business, you need to ask yourself whether this starting an ET business is really right for you, and ask yourself whether you have a commitment to expand the kingdom, and also you are committed to spread the gospel. Và trước khi mà chúng ta xác định mình sẽ bắt đầu đi thì chúng ta cũng cần đặt cho những câu hỏi cho bản thân là chúng ta có phù hợp để trở thành một gia nhân ET hay không, hành trình đó sẽ là gì, rồi chúng ta có sẵn sàng cam kết vì sự phát triển của vương quốc của Chúa hay không, có được thôi thúc trong lòng để truyền giáo hay không. So before you get the business, you need to actually resolve, and actually you need to have a commitment to this spiritual things first. Và như vậy thì trước khi mà chúng ta có một cái ý tưởng kinh doanh thì chúng ta sẽ cần phải có được những cái kết quả và cam kết được với những cái với kinh thánh trước, với lời Chúa trước. Okay. Any questions so far? Mọi người có câu hỏi gì không ạ? Yes. No? No question? Yes. Yes, question? Mà cộng đồng đầu tư đúng không? Thì có sự ràng buộc nào về lãi suất hoặc về cổ phần cho doanh nghiệp mình? Yeah. There is one question related to the investment, the financial support from ET ministry. Is that when a startup receives the financial support from ET ministry, whether there are some bindings between the investor and the startup? Oh, yeah. Every investment has a contract, okay? And we are planning to provide that money, and depends on the situation and circumstances. We are thinking probably for the first between 3 and 5 years, that startup probably that's the time that the startup probably make money and turn around. So by that time, between 3 and 5 years, that investment money you need to repay. And then we reinvest that money to another business. Chắc chắn là sẽ có bất kỳ sự đầu tư nào thì cũng sẽ có hợp đồng, và ở trong khi mà một doanh nghiệp nhận được cái hỗ trợ về tài chính này thì doanh nghiệp sẽ có 3 đến 5 năm để phát triển, tại vì trong vòng 3 đến 5 năm sẽ là thời gian mà doanh nghiệp có thể tạo ra lợi nhuận và thu hồi được cái vốn đầu tư kia. Thì trong khoảng thời gian 3 đến 5 năm đấy thì doanh nghiệp sẽ cần trả lại cái vốn đầu tư, để ET sẽ dùng cái số tiền đấy để đầu tư cho các doanh nghiệp khác. Ở Việt Nam có một lương. The question is, do you know any Vietnamese startup that received the financial support from ET? Not yet. Chưa có. Yes. Okay. So you need to develop a very good business plan to receive that money. Nên là bạn sẽ cần phát triển kế hoạch kinh doanh rất tốt để nhận được sự hỗ trợ từ ET. I'm sure everybody,
I think everybody in this class is a very smart people. So once we through this the lecture, you should be able to write a real good business plan. Tôi tin là mỗi người trong lớp chúng ta đều rất là thông minh, nên là sau khóa học này các bạn hãy những điều chúng ta học được thì chúng ta hãy sử dụng để viết ra một cái kế hoạch kinh doanh rất tốt để nhận được sự hỗ trợ. Okay, next slide. Right, there is some challenges when you start the ET business. I mentioned it several times in the previous slide. The ET business, the main purpose is to start the profitable business, and so far, the BAM business, business as a mission business, it's been about 20, 30 years now. There is the many businesses so far, but there are very small number of BAM business that are successful because they are not doing the profitable business. So that's a challenge. Và chúng ta cũng sẽ nói về những thách thức của doanh nghiệp ET. Thì những mô hình kinh doanh như là BAM đã bắt đầu được 20-30 năm trước đây rồi, và có rất nhiều doanh nghiệp BAM, nhưng mà có rất ít doanh nghiệp BAM có thể thành công và phát triển được. Lý do mà họ không thành công đấy là vì có ít những cái doanh nghiệp BAM này họ tạo ra được lợi nhuận, và vì vậy nên chúng ta cũng biết một cái phần trọng tâm của doanh nghiệp ET đấy là tạo ra lợi nhuận và bền vững. Thì khi mà một doanh nghiệp BAM không tạo ra được lợi nhuận thì đấy là một thách thức của kinh doanh ET. Okay, and so far, most of the BAM business was initiated by the missionaries, and those missionaries getting some help or subsidies from their countries or their churches. So they are not really in need of money and making a profitable business through their business, the BAM business. So that's a kind of delusional things, and that's a kind of the failure so far. Và có nhiều doanh nghiệp BAM bắt đầu bằng những ý tưởng từ các nhà truyền giáo. Thì khi mà các nhà truyền giáo này họ bắt đầu cái doanh nghiệp BAM thì họ thường nhận được những cái sự hỗ trợ hoặc là vốn trợ cấp từ quốc gia hoặc là từ hội thánh, nên là họ không có một cái nhu cầu là phải tạo ra được lợi nhuận từ chính cái mô hình kinh doanh của mình. Và từ đấy thì nó cũng dẫn đến những cái sự ảo tưởng về cái vốn trợ cấp, và nó cũng tạo ra những sự thất bại khi mà không tạo ra được lợi nhuận. So you really need to start the business which is profitable and sustainable. Nên nhu cầu đấy là chúng ta phải tạo ra được một cái doanh nghiệp và kinh doanh tạo ra lợi nhuận và tồn tại bền vững, phát triển bền vững. And there are other many challenges depends on the situations. And if you go to other countries, there are some legal challenges and regulatory challenges, and also you are getting some the people risk, and you also getting between your partners, you are getting some the ownership challenges. Và khi chúng ta bắt đầu doanh nghiệp ở tại một khu vực khác hoặc một quốc gia khác thì nó có những cái thách thức liên quan đến quy định rồi pháp lý, liên quan đến những vấn đề về con người nữa, ví dụ như là những người đối tác hoặc là về cái quyền sở hữu. Okay, next slide, please. So far, this is a fundamental basics of starting a ET business. So I try to explain in detail
from now on, I will try to touch real important topics. Then the rest of the contents, you can read it from the presentation slides. Và từ đầu đến giờ thì tôi cũng giới thiệu về những cái khía cạnh nền tảng của để bắt đầu kinh doanh IT, và từ thời điểm này thì chúng ta sẽ đề cập đến những cái thông tin thực tế hơn, và những cái nội dung này thì chúng ta có thể đọc ở trong slide. And this is some lessons learned from the some failure of a BAM business, which is the photography business, and I think this is in Thailand. Và đây là một cái bài học kinh nghiệm từ sự thất bại của một doanh nghiệp BAM ở tại Thái Lan. Okay. The background of this business is actually the missionaries. They trying to start the photography business, and they missionaries have some experiences in taking pictures and producing a real good photography, and they thought, and it looks like this business is marketable and profitable in the beginning, but their target market was tourist, primarily tourist, and actually they produced a very high quality of pictures. Go ahead. Đối với doanh nghiệp này thì bối cảnh đấy là cái người bắt đầu doanh nghiệp là một nhà truyền giáo, thì cái nhà truyền giáo này rất có kinh nghiệm trong lĩnh vực chụp ảnh. Ông chụp ảnh rất đẹp và tạo ra được những bức ảnh chất lượng cao, và ông nghĩ rằng cái sản phẩm này nó có thể tiếp cận được thị trường và nó có thể tạo ra được lợi nhuận, thì đấy là cái ý tưởng ban đầu. Nhưng tuy nhiên cái đối tượng khách hàng mục tiêu mà doanh nghiệp này nhắm đến đấy là các du khách đến tại cái quốc gia này. So what happened after they started it? That business failed and they closed down because they didn't do any market research, and they didn't do any plannings before they actually start the business. So they found out there is not many customers for their products, so they closed down the business. Và điều gì đã xảy ra sau khi mà có những ý tưởng kinh doanh như thế, thì cái kết quả là doanh nghiệp này đã đóng cửa, bởi vì họ đã không có tiến hành những cái nghiên cứu về thị trường, cũng như là họ không có lên những kế hoạch kinh doanh, và họ nhận thấy là không có khách hàng và họ không tạo ra được cái lợi nhuận từ chính công việc kinh doanh của mình, nên họ đã phải đóng cửa. Okay, next slide, please. This is another case. This is actually a coffee farm in Haiti. I know Vietnam produce a lot of coffee too, and the missionaries went to the Haiti, and they saw there are a lot of coffee farms in Haiti, and they trying to start the BAM business, but that failed because even before they making money, the missionaries left that country. Và cái ví dụ thứ hai này đấy là một trang trại cà phê ở tại Haiti. Thì tôi biết là ở Việt Nam chúng ta cũng có một cái sản phẩm nổi tiếng và sản xuất nhiều, đấy là cà phê. Thì ở tại cái doanh nghiệp này, người bắt đầu cũng là một nhà truyền giáo, và ông có ý tưởng để phát triển cái nông sản chính là ở một số khu vực là cà phê ở tại Haiti. Thì nhưng tuy nhiên cái doanh nghiệp này cũng đã thất bại, bởi vì lý do là cái nhà truyền giáo này đã rời khỏi cái quốc gia này. So you need to have
your commitment for the business to getting through to the end. Vậy nên là các bạn cần có một cái sự cam kết với chính cái việc kinh doanh của mình để đưa nó đến cái chặng cuối cùng. So this is the reason why you need to develop a business plan. Và đây là lý do vì sao mà chúng ta cần phải phát triển kế hoạch kinh doanh. Okay, next slide. Next slide. So now we are getting the business plan, and I think we are almost 1 hour, and we are not getting even half of the module 1. So I'm going to speed up a little bit. Yes. Bây giờ ta sẽ bắt đầu đến phần về kế hoạch kinh doanh. Thì chúng ta đã bắt đầu được 1 tiếng rồi nên tôi sẽ tăng tốc ạ. You can see that on your right side that the picture, you have a plan, but your plan looks very good, but you don't know what's lie ahead of you. There is a ups and downs. There is a swamp, and there is the rainy days awaiting ahead of you. You don't know that until you actually put your idea into paper. Chúng ta có thể thấy cái hình ảnh ở bên phải này thì nó giống như khi mà chúng ta có một ý tưởng, có một kế hoạch thì chúng ta nghĩ nó rất là thuận lợi và trông rất là tuyệt vời, nhưng mà chúng ta không biết được điều gì đang chờ đợi ở phía trước. Những cái vực thẳm hoặc có những ngày mưa, chúng ta chỉ thực sự biết khi mà chúng ta đặt viết xuống những cái ý tưởng này, kiểu viết hết và trình bày hết lên trang giấy. So there is two very famous the venture capitalists. One is Eugene Kleiner, which started at the Kleiner Perkins, the venture capital firm in Silicon Valley. He said that idea may sound great, but when you put down all the details and numbers, it may fall apart. So you need to, that's the reason you need to put your idea into the paper. Và ở đây có hai câu nói khá là nổi tiếng từ venture capitalist, tức là những người mà chuyên gia gọi vốn định cho doanh nghiệp. Thì có một người là Kleiner, người này cũng đã bắt đầu bắt đầu khởi nghiệp một công ty rất thành công ở tại thung lũng Silicon. Thì ông nói rằng cái việc mà mình viết ra được một cái kế hoạch kinh doanh, và đặc biệt là liên quan đến những cái chi tiết, những cái con số, nó rất là quan trọng, vì nếu mà không hình dung được những cái điều này thì doanh nghiệp có thể bị sụp đổ. Nhưng mà khi mà viết ra những cái chi tiết, những cái con số lên trang giấy thì doanh nghiệp đấy có thể tồn tại được. Okay, next slide. You see, you have a great idea. You're going to fly in the sky with your idea, but actually you don't know whether your idea is going to fall down under the cliffs. So that's why you need to put all your ideas and validate the idea whether that is feasible, and then develop put the numbers, financial numbers, and validate entire business plan whether you can start the business which is profitable and sustainable. That's why we need your business plan before we invest to your startups. Và ở đây thì chúng ta thấy là có thể ý tưởng của chúng ta rất là tuyệt vời, và giống như ý tưởng đấy có thể đem chúng ta lên trên mây ấy. Chúng ta có thể bay bổng với ý tưởng đó, nhưng mà chúng ta không thực sự biết là cái ý tưởng này khi mà nó đi đến cái bờ vực thì chúng ta không thể tồn tại tiếp được. Và vì vậy nên nó sẽ cần phải phát triển kế hoạch kinh doanh,
và trong đó thì sẽ cần có những cái con số liên quan đến tài chính, rồi cách thức mà mình sẽ quản lý cái doanh nghiệp này như thế nào, và làm thế nào để những cái kế hoạch kinh doanh này nó khả thi và nó tạo ra được lợi nhuận. Nên đây là lý do vì sao mà chúng tôi phải đánh giá mô hình kinh doanh rất là kỹ trước khi mà quyết định đầu tư. I sent two sample business plan to Professor Im. I believe everybody got that two sample business plan. Tôi đã tôi nhờ giáo sư Lim gửi cho các bạn hai cái mô hình kinh doanh mẫu, thì các bạn có hết rồi đúng không ạ? Everybody has that? Chúng ta đều có chứ ạ. And I believe everybody read that two sample business plan, right? Và tôi tin là tất cả chúng ta đều đã đọc hai cái mô hình kinh doanh mẫu đấy rồi, phải không ạ? Okay, everybody read it. All right. So the left-hand side, these are the components of the business plan: executive summary, and company descriptions, and products and services part, and marketing plan, management plan, financial plan, and some appendices, which you need to attach all the detailed numbers, financial numbers. Okay. Và bên tay trái này thì đây sẽ là một số cái nguyên tố cơ bản của một cái bản kế hoạch kinh doanh. Đầu tiên sẽ có tóm tắt điều hành, mô tả công ty, sản phẩm và dịch vụ, kế hoạch tiếp thị, kế hoạch quản lý, kế hoạch tài chính và phụ lục. Thì trong phần phụ lục chúng ta đính kèm tất cả những cái con số hoặc là những cái phần nghiên cứu chi tiết của chúng ta. Okay, next slide. For the next the few slides, I will cover in the module 8. So in the module 8, when we discuss the module 8, I will get into the more details. But I will just let you look at what the executive summary looks like, and the real purpose of the executive summary is trying to convince the investors like us to get an impression to read your whole business plan before throwing that business plan into the trash can. Và những cái yếu tố ở trong cái slide trước thì chúng ta sẽ đi kỹ hơn ở trong module số 8. Và ở phần này thì tôi sẽ chỉ giới thiệu sơ qua khái quát. Cái phần này là về cái phần tóm tắt điều hành á, về cái bản tóm tắt điều hành thì nó sẽ có khoảng 2 đến 3 trang, và cái mục tiêu chính của cái tóm tắt điều hành này đấy là thuyết phục những nhà đầu tư, ví dụ như là chúng tôi, để chúng tôi làm nào để thuyết phục chúng tôi có một cái sự hứng thú để tiếp tục có đọc hết toàn bộ cái bản kế hoạch kinh doanh của các bạn hay không, hay là sẽ đem cái kế hoạch kinh doanh này bỏ vào thùng rác. So this executive summary is a really summary of your business plan. So the executive summary has to be written at the end of, after you develop everything in the business plan, then the last thing you write it is executive summary. Và như vậy là cái bản tóm tắt điều hành này nó tóm tắt, nó rút gọn lại của tất cả những cái nội dung chính ở trong cái mô hình kinh doanh của kế hoạch kinh doanh của chúng ta. Như vậy thì cái phần tóm tắt điều hành sẽ là phần mà chúng ta viết cuối cùng. Sau khi chúng ta đã có hết tất cả những cái phần quan trọng khác ở trong cái kế hoạch kinh doanh thì chúng ta sẽ viết cái tóm tắt điều hành này. So most of the people, they think they start writing the executive summary first, then they go on to the company descriptions, and they develop the marketing plan, but that's not. So you start
your other business plan components first. Then at the end of it, you write the executive summary. Có nhiều người họ bắt đầu bằng việc viết cái tóm tắt điều hành này trước, sau đó họ mới mô tả công ty của mình như thế nào, sản phẩm, rồi các kế hoạch, các cái chiến lược tiếp theo của mình. Nhưng mà nó không hoạt động như thế và chúng ta cần phải viết những cái nguyên tố, những cái yếu tố cụ thể trong cái kế hoạch kinh doanh trước, sau đó chúng ta mới viết cái tóm tắt điều hành. So depends on your business. Executive summary should be no more than 3 pages. It should be very simple. Và đối với cái bản tóm tắt điều hành này thì chúng ta đừng viết phức tạp quá và nó chỉ giới hạn không quá 3 trang và nó cần phải thực sự rất là đơn giản. Okay, next. And the next component is the company description. And this should be a less than 3 pages. And in this component, you just describe what your business is, where you are belong to, which industry you belong to, and what kind of ownership is your company, and where is the offices, and all these kind of very brief description of the nature of your company. Và phần cái yếu tố thứ hai là về phần mô tả công ty. Thì trong phần này chúng ta sẽ cần miêu tả được tất cả những cái điều liên quan đến đặc điểm về bản chất của cái doanh nghiệp này, ví dụ như tên công ty là gì, cái ngành nghề kinh doanh là gì, rồi trụ sở ở đâu, rồi những cái phần miêu tả ví dụ nó thuộc về doanh nghiệp gì, doanh nghiệp phi chính phủ hay là cái dạng hình thức doanh nghiệp. Next please. And this is a product and services component. And in this section, you describe what your company's product or services are, and what kind of a problem your products or services gonna solve, and what kind of future products or services are you gonna put out to the market, and what is your business model. And you describe all these things within 4 pages. And sometimes it depends on the nature of the business. It may extend it to 7-8 pages, but you need to describe very succinctly. Yếu tố thứ ba là về phần sản phẩm và dịch vụ. Thì trong phần này chúng ta sẽ cần phải nêu ra được sản phẩm hoặc dịch vụ của công ty là gì và cái vấn đề nào mà sản phẩm hoặc dịch vụ này giải quyết được, những cái định hướng trong tương lai mà sản phẩm hay dịch vụ của công ty sẽ được phát triển như thế nào, và tùy thuộc vào từng cái tình hình hay từng cái đặc điểm của doanh nghiệp mà cái phần sản phẩm và dịch vụ này thông thường nó sẽ giới hạn trong vòng 4 trang, nhưng mà tùy một số doanh nghiệp có thể viết lên tầm 7 hoặc 8 trang, nhưng mà tuy nhiên thì cũng không cần viết dài quá và chỉ viết thật là cô đọng. Okay, next please. And this is the real meat of a business plan. This is a very important section. And the marketing plan consists of basically 2 major components, which is market analysis section, and the other one is a marketing strategy. I will explain it more detail in the different module, but the market analysis is basically analyzing the market, target market, and a marketing strategy basically describe how you're going to sell your products or services. Phần tiếp theo là về kế hoạch tiếp thị. Thì đây sẽ là phần quan trọng nhất trong kế hoạch kinh doanh của chúng ta. Và trong phần này thì sẽ bao gồm 2 cái khía cạnh chính. Thứ nhất là về phân tích thị trường và thứ hai là chiến lược tiếp thị. Thì đối với mỗi phần này tôi sẽ giải thích chi tiết trong từng cái phần tiếp theo. Nhưng ngắn gọn lại thì đối với phần phân tích thị trường thì chúng ta cần phải đánh giá được toàn bộ tổng quan thị trường kinh doanh của chúng ta là gì. Và đối với kế hoạch marketing thì nó sẽ trình bày làm thế nào để chúng ta có thể bán được sản phẩm hoặc dịch vụ của công ty. Okay, next please.
The management plan is a very simple, and actually it describes what your the company's structure looks like, and who's your team member, and who are the key players, and how are you going to staff the human resources, and all these things going into this section. Và về phần kế hoạch quản lý thì nó cũng khá là đơn giản. Trong phần này nó sẽ miêu tả về cơ cấu tổ chức của công ty như thế nào, những đội ngũ của công ty là gì, ai sẽ là những người chơi chính ở đây, kế hoạch để phát triển nhân sự như thế nào. Tất cả sẽ nằm trong kế hoạch quản lý. Okay. I think there is a hit. Okay. Yeah. This guy, Eugene Kleiner, he started at Kleiner Perkins Venture Capital. Every venture capital in the States, like more than 90% of a venture capitalist, they invest their money into the people, into the management team, not the products or ideas. So the composing a management team is very, very important. Và Eugene Kleiner một lần nữa cũng nói về cái hầu như phải hơn một nửa tất cả những cái công ty những công ty mà đầu tư vào những cái mô hình startup thì yếu tố khiến họ đầu tư vào một cái startup đấy là vào cái đội ngũ quản lý, tức là vào con người, chứ họ không đầu tư vào ý tưởng hay là sản phẩm. Nên là cái việc mà miêu tả được cái đội ngũ quản lý, tức là cái ban giám đốc, những người điều hành của một tổ chức rất là quan trọng. So if the owner, the founder of the business is really good, then he can enable ordinary people to do the extraordinary things. That's what the Ted Levitt said, who is a Harvard Business Review editor. So it really important as a business owner, you need to build your skills. Và đối với người sáng lập ra cái doanh nghiệp này, và khi mà họ có khả năng thì họ hoàn toàn có thể giúp cho những người bình thường làm được những điều phi thường. Đây là điều mà Ted Levitt là người editor của cái tờ báo Harvard Business Review đã nói. Và như vậy thì nó nhấn mạnh đến cái tầm quan trọng của những người sở hữu doanh nghiệp về những kỹ năng và cái khả năng quản lý mà những người điều hành doanh nghiệp cần phải phát triển. Okay, next slide. I think some of them are working at the accounting firm, so they know what this is. But most of them, based on your answers, they don't know what this is. And I think through this, the lectures, I will try to give the basic principles, what this is, what the break-even analysis is, and what the balance sheet looks like, and how you read the profit and loss, which is an income statement, and how you develop the risk factors. Okay. Và phần này về kế hoạch tài chính thì có một số người trong lớp chúng ta là làm về kế toán, nên chúng ta hiểu rất là rõ về những cái khái niệm này. Nhưng tuy nhiên phần lớn dựa vào cái phản hồi của các bạn cho cái phiếu câu hỏi thì các bạn chưa có những cái sự hiểu biết nhất định về những cái yếu tố ở trong tài chính. Thì trong cái khóa học này thì tôi hy vọng sẽ trang bị cho các bạn những cái hiểu biết căn bản về ví dụ như là phân tích hòa vốn, hay là đọc cái phiếu bảng cân đối, hoặc là cái tuyên bố về lãi lỗ và đánh giá những cái rủi ro ở trong kinh doanh. Okay, next slide.
Okay, you stop. This is a very important thing. Before you try to develop your business plan, use this framework, which is a business model canvas. Use this framework to put down your ideas and your plans onto these 9 items. And this is one of the business plan development framework. So if you are able to fill out into these 9 components, 9 items, then basically you are able to develop a full-scale business plan. Đây là một phần rất là quan trọng gọi là mô hình kinh doanh Canvas. Thì trong cái mô hình kinh doanh này nó bao gồm 9 cái yếu tố nhỏ hơn. Thì khi mà các bạn có thể trả lời và điền được hết vào tất cả 9 cái yếu tố này thì chúng ta đã có khả năng phát triển được một cái kế hoạch kinh doanh ở cái quy mô đầy đủ hơn. So I want everybody trying to develop and trying to exercise with this the business model canvas through this program. Và trong chương trình này thì tôi muốn là tất cả chúng ta đều có cơ hội để luyện tập và chúng ta có thể phát triển cái mô hình kinh doanh Canvas này. Okay, and hit. Hit. Right. Yeah, you can show the full scale. All right. There is a detailed descriptions on each items, and I think it's very easy to understand things. So I don't want to go the detail onto each items, but please read carefully and trying to put your ideas into these 9 items. And once you complete this canvas, you can email me your versions, then I can review your canvas. Okay. Đây là một cái ví dụ và nó miêu tả tức là nó có những cái câu hỏi và cái phần quan trọng, tức là cái mục đích khi mà chúng ta trả lời 9 cái item, 9 cái yếu tố nhỏ này là gì. Và tôi bởi vì nó rất là chi tiết nên là tôi sẽ không giải thích nữa, nhưng hy vọng các bạn sẽ đọc kỹ và các bạn có thể thực hành. Tức là chúng ta sẽ viết cái mô hình kinh doanh Canvas này, trả lời hết 9 cái ô này và sau đó các bạn có thể gửi email cho tôi. Sau đó tôi sẽ xem xét, đánh giá và có thể phản hồi lại cho các bạn. So you can use this canvas as a straw man to develop your full version of a business plan. Vậy chúng ta có thể sử dụng cái Canvas này giống như là một cái công cụ ban đầu để sau đó mình sẽ phát triển được cái kế hoạch kinh doanh ở cái mô hình đầy đủ. Okay, next slide. All right. There is 3 kinds of the ET business. One is good business, but with that bad mission. And the other one is a bad business, but mission is good. But we are looking for good business at the same time, which has a good mission. So this is what the ET business is trying to accomplish. Có 3 loại doanh nghiệp ET. Đầu tiên là một loại doanh nghiệp mà kinh doanh rất là tốt nhưng mà cái sự truyền giáo thì lại không tốt. Và loại thứ hai đấy là kinh doanh không tốt nhưng mà truyền giáo tốt. Nhưng điều mà những doanh nghiệp ET muốn tập trung và phát triển đấy là kinh doanh tốt và sự truyền giáo cũng phải tốt. So in this slide, you can see the structure of the whole business plan and how many pages you need to write. But this is not the absolute number, so you can flexibly
write each sections. It can go beyond these numbers, but trying to be succinct and trying to put the necessary things only. Và những cái yếu tố ở trên cái slide này là tổng quan lại về cái kế hoạch kinh doanh, nó sẽ bao gồm những thành tố nào và cái số lượng của nó. Nhưng tuy nhiên thì những con số này ví dụ như là 23 trang nó không phải là con số tuyệt đối. Chúng ta có thể viết nhiều hơn như thế, nhưng tuy nhiên sẽ cần nhớ là những gì chúng ta viết trong kế hoạch kinh doanh này sẽ cần là những điều cốt lõi nhất, cô đọng và đơn giản. Okay. Next. Any questions so far? Mọi người có câu hỏi nào không ạ? Yeah. Tang Nguyen has a question. Yes, I have a question. Do we have to submit the business plan individually, or we can form teams and group and we can submit the business plan as group? You need to write the business plan for specific business, and that business can be started with the teams. Yes. So yeah, but with the different businesses with the different teams, that's not the way to write the business plan. Okay. Okay. Thank you. So like one team need to have the same vision for a business. Yeah, then they can write the business plan together. Câu hỏi của anh Tùng là có nhất thiết phải mỗi một cá nhân sẽ làm cái bài tập tự viết một cái mô hình kinh doanh canvas, hay là có thể làm theo nhóm? Thì miễn là ví dụ như một nhóm có cùng một cái ý tưởng kinh doanh hoặc cùng một cái khái niệm cho cái kinh doanh đấy thì chúng ta có thể viết theo nhóm. Nhưng mỗi một người có một ý tưởng khác nhau thì chúng ta không viết vào cùng một bản được. Any other question? Có ai có câu hỏi nào khác không ạ? Yeah. Yes. Giáo sư có thể cho chúng cháu biết một ví dụ nào về một doanh nghiệp mà giáo sư đã từng nhìn thấy nó kinh doanh tốt và cái sứ mệnh cái việc truyền giáo mà nó không tốt, và một ví dụ nữa về một doanh nghiệp mà kinh doanh không tốt nhưng mà truyền giáo lại tốt được không? Trông như thế nào? Can you give me a brief example of the two types of ET business? The first one is good business but bad mission, and another example of the bad business but good mission. The good business with the bad mission is probably the one I showed you in the I didn't show you the coffee business in China. That is, the business itself is profitable and sustainable, but the management team doesn't have a conviction to expand and spread the gospel. And that's the case. Có một cái ví dụ về doanh nghiệp kinh doanh tốt nhưng mà truyền giáo không tốt, đấy là có một ví dụ về một cái quán cà phê ở tại Trung Quốc. Thì ở tại quán cà phê này thì họ đã tạo ra lợi nhuận rất là tốt và họ có thể phát triển bền vững được, nhưng tuy nhiên thì cái đội ngũ quản lý lại không có một sự cam kết đối với việc truyền giáo và những cái quan điểm về vương quốc của Chúa. And the second case, the bad business with the good mission cases, I can give you an example. A couple of years ago, I visited Thailand and I visited one of the coffee shop, which was started by the missionaries. And when I enter into that coffee shop,
there is a no customer. And when I look at their location, their coffee shop is in the middle of nowhere, and their neighborhood doesn't have income to enjoy the coffee. So the owner who started that business has a real conviction to spread the gospel, but he established in the wrong place. So that business doesn't generate any money. So that's the second case. Và cái trường hợp thứ hai là về một doanh nghiệp truyền giáo tốt nhưng mà kinh doanh không tốt, đấy là cách đây vài năm thì tôi có cơ hội đến thăm một cái quán cà phê ở tại Thái Lan. Thì cái quán cà phê này cũng được một nhà truyền giáo bắt đầu. Thì khi mà tôi đến cái quán cà phê này thì không có khách hàng nào ở tại quán cà phê cả. Chắc chắn là nhà truyền giáo thì họ sẽ có tấm lòng và có sự thôi thúc để truyền giáo, nhưng mà ông đã tức là cái quán cà phê này được mở ra ở tại một nơi mà nó cũng hẻo lánh, và cái khu vực lân cận này thì những người dân họ thu nhập của họ không có đủ để có thể hưởng thụ được một cái cốc cà phê, nên là doanh nghiệp không tạo ra được lợi nhuận từ cái công việc kinh doanh này. Mine is a really good translator. You did a real good job. Thank you, doctor. Okay. And the third one, the good business and the good mission is coming up in the next module. So I will explain with that example. Okay? Và cái ví dụ về doanh nghiệp vừa kinh doanh tốt và vừa truyền giáo tốt thì nó sẽ bắt gặp ở trong một vài slide nữa. Right. Any other questions? Nó còn câu hỏi nào khác nữa? So briefly, okay, next slide. All right, we are getting into the module 2. I initially planned to go through very quickly module 1 and 2, but we spent about an hour, so a little bit behind. But the real objectives of this program is get you guys a hands-on knowledge and experience. We're trying to enable you to develop the business plan, the practical business plan. So I think that's the main goal here. So even though we are a little behind, but it's okay. Bây giờ chúng ta mới chuyển sang module số 2. Ý định của tôi là tôi sẽ đi qua module 1 và 2 rất là nhanh. Nhưng tuy nhiên chúng ta đã mất hơn 1 tiếng cho module số 1 rồi. Nhưng tuy nhiên thì cái mục tiêu chính của chúng ta trong khóa học này đấy là tôi cũng muốn anh chị em sẽ có được những cái kiến thức và những sự hiểu biết về kế hoạch kinh doanh, và sau đó chúng ta có thể tự phát triển được một cái kế hoạch kinh doanh của mình. Nên là mặc dù đang hơi chút nhưng mà tôi nghĩ là không sao. So next slide. So in this module, I will cover how you're going to generate the business ideas and how you can validate whether your business idea is good or bad. So we'll cover those things. Okay. Trong cái module số 2 này thì chúng ta sẽ đi qua những nội dung chính như sau. Thứ nhất là làm thế nào để tạo ra được những ý tưởng cho công việc kinh doanh. Và thứ hai là mình sẽ xác thực được cái ý tưởng kinh doanh này là ý tưởng tốt hay là ý tưởng chưa tốt. Next slide. The right hand side, that the pyramid is actually from the MIT's the MBA course, and they have 24 steps when you start the business, and the foundation of that starting a business is getting the idea.
Okay, translate. I'm done. Mine? Và ở bên phải này thì chúng ta thấy một cái tháp, thì trong cái tháp này được đây là một cái mô hình được lấy từ chương trình MBA của trường MIT. Và trong cái mô hình này thì tôi sẽ cần phải trải qua 24 bước để bắt đầu một cái mô hình kinh doanh. Và cái điều cốt lõi, cái điều nền tảng đấy là phải tạo ra được cái ý tưởng kinh doanh. And as you can see on the left-hand side, the items 5 through 10 is actually executing your business plan, which is a strategy. And the first two items, idea and the business owner, the team member, management team, is most important things when you start a business. Ở bên tay trái thì từ phần 5 đến phần 10 là nó liên quan đến cái phần khi mà đã triển khai thực thi cái kế hoạch này, và nó thuộc về phần chiến lược. Còn ý tưởng còn ở phần số 1 và 2 là về ý tưởng và lãnh đạo, tức là về cái đội ngũ. Thì đây sẽ là hai cái phần quan trọng nhất để mà bắt đầu một kế hoạch kinh doanh. So if you look at the pyramid, these are the steps you're going to go through when you develop the business plan. Và một lần nữa thì những cái bước ở trong cái tháp bên này sẽ là những bước mà chúng ta sẽ cần phải trải qua để mà phát triển một cái kế hoạch kinh doanh. Okay, next. Next. Okay. We can hit the okay, good. There are 20 reasons the startup business fails, and the majority of a business fails because of there is no market for their products or services. 42% the business failures coming from that no market. Đây là 20 lý do hàng đầu vì sao mà một công ty khởi nghiệp thất bại. Thì lý do đầu tiên và chiếm đến 42% các doanh nghiệp thất bại đấy là do thị trường không có nhu cầu đối với những sản phẩm hoặc dịch vụ mà công ty này cung ứng. And the second most important thing is money, obviously. And the third one is 23% business fail because of the bad management team. Và cái lý do thứ hai khá là dễ hiểu mà các doanh nghiệp gặp phải đấy là lý do liên quan đến tiền. Và có 23% các doanh nghiệp thất bại bởi vì cái đội ngũ quản lý thất bại. So when you try to start a business, look at these failures and why they failed, and you can get the lessons from this. Vậy thì khi mà các bạn bắt đầu khởi nghiệp một cái doanh nghiệp thì chúng ta có thể nhìn vào 20 lý do vì sao doanh nghiệp thất bại, thì chúng ta có thể học được những cái bài học từ đó. All right, next please. Okay, stop. One more. Okay, stop. When you look at these four pictures, what kind of ideas you are getting? Khi mà các bạn nhìn vào 4 cái bức tranh này thì các bạn có ý tưởng gì? Any ideas, any business ideas you're getting from these four pictures? Có ý tưởng kinh doanh nào các bạn tạo ra được từ 4 cái bức tranh này không ạ? Franchise coffee shop. From the first picture, what kind of ideas, what kind of a business you're trying to establish? Từ cái bức tranh đầu tiên thì tôi có một ý tưởng và các bạn có thể nghĩ xem là bức tranh đầu tiên này tạo ra được ý tưởng gì cho các bạn. Cà phê. Doanh nghiệp sản xuất rang xay cà phê.
Any ideas? Bằng cốc. Selling the Huh? selling the cups. Cups? Yeah, the cups of coffee. This is a kind of a practice. When you look at some things and you need to think about it, how you're gonna get the business idea from that specific things. Okay. Đây, So đây là một go điều ahead. mà chúng ta có thể luyện tập và phát triển, đấy là làm thế nào để khi chúng ta nhìn bất kỳ một cái gì đó, một cái bất kể những cái gì cụ thể, chúng ta làm nào để chúng ta có thể ra được những cái ý tưởng trong mô hình kinh doanh của mình từ những điều mà chúng ta vẫn đang bắt gặp đó. Okay, hit one more time. Show the full. I will come back to this this picture later on, and trying to give you a idea how you come up with the idea from these things. Okay, and on the left side of the bottom. This is the things you need to remember when you start your business. The customers don't buy just a product. They buy a solutions. They buy a solution to solve the problems they have. Okay. Tóm lại thì những cái bức ảnh này là tôi cũng muốn các bạn sẽ có thể tạo ra được, nghĩ ra được những cái ý tưởng mới cho những cái sản phẩm kinh doanh. Và cái điều quan trọng ở cái phần bên dưới của cái bên trái này, đấy là chúng ta luôn luôn cần phải nhớ khi mà chúng ta bắt đầu công việc kinh doanh, đấy là khách hàng họ không mua sản phẩm, nhưng mà khách hàng họ mua giải pháp cho họ không mua sản phẩm, họ mua giải pháp cho vấn đề mà họ đang gặp phải. Okay, next slide. There are four the basic things when you develop the business idea. The idea should be should have a clear customer value, which is your business idea has to satisfy the customer, potential customer. Đây là 4 cái yếu tố quan trọng của một ý tưởng kinh doanh. Và đầu tiên là nó phải thể hiện được cái giá trị khách hàng một cách rõ ràng. Có nghĩa là cái ý tưởng kinh doanh này phải làm hài lòng được một cái nhóm khách hàng tiềm năng. And second thing is your business idea has to cover certain amount of potential customers, which means it has to have a sizable market. Thứ hai, đấy là cái kế hoạch kinh doanh này nó cũng sẽ phải tiếp cận được những cái đối tượng khách hàng nhất định, và nói theo cách khác thì nó tìm được cái kích thước phù hợp ở trong thị trường. And third one is your idea has to be feasible, and when your ideas put it into the products or services, that has to be a profitable business. Và điều thứ ba, đấy là cái sản phẩm nó có, tức cái ý tưởng này nó phải có khả năng thực hiện được, và khi mà tiến hành thực hiện cái ý tưởng này thì nó sẽ cần phải tạo ra được lợi nhuận. And lastly, your idea has to have some kind of innovations. Either that's not involved, even though that's not involved in the technology, it has to have some kind of a new way of a product. Và cuối cùng là cái sản phẩm đấy nó sẽ phải đáp ứng một cái sự đổi mới, một cái sự đột phá nhất định, và nó không nhất thiết phải được tạo ra từ công nghệ, nhưng mà
ở một khía cạnh nào đó thì cái sản phẩm này phải có những điều mới. Okay, next slide. So where you start to generating the idea, and you start with your family or friends, okay? And you look at the things where you have a problems and you are not satisfied with. Okay? Một câu hỏi đấy là vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu từ đâu? Thì có một cái cách thức mà chúng ta có thể tìm cái điểm bắt đầu, đấy là chúng ta đang có vấn đề gì mà chúng ta không cảm thấy hài lòng. And the picture I showed you before, if you look at the existing things, then you look at whether there is any other way to improve that product. So you're getting the idea. Và quay trở lại những cái bức ảnh vừa nãy tôi có để trình bày, thì chúng ta có thể nghĩ đến là có cái vấn đề gì mà chúng ta chưa cảm thấy hài lòng và làm thế nào để có thể khiến cái sản phẩm này trở nên tốt hơn, thì đấy sẽ là một cách mà chúng ta có thể tạo ra được những ý tưởng. And you start with the places or the area you are really interested in, or you have expertise. Chúng ta có thể bắt đầu trong những cái lĩnh vực mà chúng ta rất là thích, hoặc là những lĩnh vực mà chúng ta đã có cái kinh nghiệm chuyên môn rồi. And the important thing is, a lot of people have an idea, but there are very few people who decided to do something about them right now. Okay? Và một vấn đề đấy là có nhiều người thì họ có nhiều ý tưởng, nhưng mà lại có rất ít người họ quyết định làm gì đó với những ý tưởng này ngay bây giờ. So the putting your idea into the paper and turning that to a product is very important. Thế thì biến những cái ý tưởng, chuyển ý tưởng của chúng ta về trang giấy và chuyển nó thành những cái sản phẩm sẽ là một cái quá trình quan trọng. And next slide, please. So sometimes to getting an idea, you need to travel abroad or different parts of your country. And sometimes you just passing by the street, but to look carefully in detail. For example, there is the big area in Korea called the Dongdaemun Fashion Center, and there are a whole bunch of stores selling different designs of clothing. So you get the idea by looking at somebody else's product. It's too long for you? Một cách mà chúng ta có thể có được những ý tưởng đấy là khi chúng ta cần phải đi du lịch đến những cái quốc gia khác, thì khi mà chúng ta du lịch nước ngoài thì chúng ta có những lúc chúng ta chỉ vô tình đi, tức là cứ đi trên đường thôi, nhưng mà hãy để ý đến những cái ý tưởng, những cái cửa hàng mà đang có sẵn ở tại đó. Thì ví dụ như là ở tại Mỹ, ví dụ là nó sẽ luôn có những cái trung tâm thương mại hoặc là những cái khu vực mà tập trung rất nhiều những cái cửa hàng lớn ở tại một thành phố hoặc ở tại một quốc gia nào đó, thì chúng ta có thể đến đây và khi chúng ta nhìn vào ý tưởng kinh doanh của một người khác thì đôi khi chúng ta lại có thể có được những cái ý tưởng kinh doanh cho chính chúng ta. Sometimes you get an idea from just surfing the online, and you're getting an idea. Okay. Đôi khi lên mạng lướt web cũng là một cách để chúng ta sẽ có được những ý tưởng. Okay, next slide. This is just a sample of how that the business getting ideas and start their business. Everybody know what the Google is, and Facebook, Amazon, and I'm not going to get into the detail, but you can get the idea where they start to getting their ideas and start their business.
Đây là một vài ví dụ về những ý tưởng kinh doanh. Chúng ta chắc hẳn đều biết Google, Facebook hay là Amazon. Thì cách mà họ tạo ra được những ý tưởng đấy là họ họ tìm những cái vấn đề gì đang hiện có và họ tìm cách để giải quyết những vấn đề đấy. Okay, next slide. Here is another samples, another examples where their ideas turn it into the products or services and become a very successful business. Đây cũng là những ví dụ khác về làm thế nào để họ chuyển từ những cái ý tưởng thành những sản phẩm và những cái sản phẩm đấy rất là thành công. Okay, next slide. Here is the method to generate your ideas, and the rest of them is all these techniques is the basic techniques, and you can go into the online and the surfing through and get the more details. I'm not going to get into the details on these each specific method, but I'm going to cover brainstorming method with you today. And this is a very popular method to generate the idea. Đây là một vài cái phương pháp để tạo ra được ý tưởng. Thì hầu hết đây là những ý tưởng, tức là những cái kỹ thuật khá là căn bản và chúng ta có thể tìm hiểu thêm thông tin chi tiết về cách thức ở trên mạng được. Nên là tôi sẽ không giải thích chi tiết tất cả những cái kỹ thuật này. Nhưng hôm nay thì tôi sẽ chỉ nói thêm về cái kỹ thuật động não brainstorm. Okay. When you use the brainstorming method, there are 4 different techniques, and I'm going to cover a little bit of the 5 whys method, which is you cover when, where, who, what, how questions, and you start to generating 5 problem statements when you do the brainstorming session. Và trong cái phương pháp động não này thì nó sẽ có các kỹ thuật khác. Thì một cái kỹ thuật đấy là sử dụng cái phương pháp 5 why, đấy là khi nào, ở đâu, ai, cái gì và bằng cách nào, thì chúng ta tạo ra 5 cái câu nói, 5 cái lời tuyên bố để chúng ta có thể tạo ra được những cái ý tưởng mới. So, for example, if you have some problems, and to solve that problem, you start with the 5 important the problem statements. Why this problem happened, where this problem happened, and you list the 5 things trying to generate the resolutions. Okay. Giả sử chúng ta có một cái vấn đề nào đó và chúng ta sử dụng cái phương pháp 5 why này để động não, thì chúng ta sẽ đặt ra những câu hỏi là tại sao lại có vấn đề này, cái vấn đề này xảy ra ở đâu, rồi điều gì xảy ra với cái vấn đề này. Thì khi đấy thì chúng ta lấy ra được những cái yếu tố cốt lõi để đưa ra được một cái giải pháp. So when you do the brainstorming sessions, you use you look at the pictures. So you use different colors, the stickers, and put the same areas of the problems. Put it on the board, and later on, you select at least 1 or 2 the most important problems, and then trying to come up with the solution for these 1 or 2 problems. Và chúng ta thấy ở cái bức tranh bên phải này thì khi mà chúng ta sử dụng cái phương pháp động não này thì chúng ta có thể viết ra những cái ý tưởng, hoặc là những cái ví dụ như là tất cả những cái vấn đề mình viết trong tờ giấy cùng một màu,
rồi các cách thức để xử lý những cái vấn đề này chúng ta viết bằng ở trong những cái tờ giấy bằng màu khác. Thì sau đó chúng ta lựa chọn ra khoảng hai cái vấn đề nổi bật nhất liên quan đến hai cái vấn đề mà mình thấy là quan trọng nhất, và sau đó chúng ta sẽ lựa chọn ra những cái giải pháp phù hợp nhất để xử lý hai cái vấn đề đấy. And it's unfortunate today we cannot do a practice at the class. Normally, when we do this class, we actually practicing this brainstorming sessions for 5 to 10 minutes, and then come up with some solutions. But unfortunately, we can do it now. Rất là đáng tiếc vì hôm nay chúng ta không có cơ hội để thực hành ở trên lớp luôn. Thông thường là khi mà học đến cái phần kỹ thuật động não này thì chúng ta sẽ thường có khoảng 5 đến 10 phút để thực hành ở trên lớp. And I suggest after this class, I suggest everybody gather together and do some practice, and somebody just toss some ideas, and everybody trying to discuss, trying to generate some ideas and solutions for that, and using the different colors of stickers. And that probably help you a lot to generate the idea. Và tôi đề xuất là sau lớp chúng ta có thể tự thực hành. Rồi sau cái khóa học thì chúng ta có thể như là ngồi lại cùng với nhau, và ai đó có những cái ý tưởng nào thì sau đó cả lớp sẽ cùng động não để đưa ra những cái ý tưởng rồi những cái cách thức để giải quyết cho những cái vấn đề đấy. Okay, next slide. So when you do the brainstorming session, you need to be careful, and you need to consider these factors. Not always the best idea wins, and at the same time, the loud voices is not the right solution. So you need to consider, you need to think about it, who's having a loud voices, and that loud voice is not always a right solution. Okay. Cũng có một số điều chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc khi mà chúng ta tiến hành cái phương pháp động não này. Thì tức là cân nhắc về cái độ hiệu quả. Có một điều là không phải lúc nào ý tưởng tốt nhất cũng sẽ chiến thắng. Còn một cái trường hợp khác đấy là thường ai nói to nhất thì lại chiếm ưu thế. Nhưng mà không phải là tức là ai nói to thì người đấy là đúng, thì chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc. And also you need to be careful. Not everybody is participating. That's no good. So when you do the brainstorming, everybody has to have one voice. Everybody has to put their ideas and their solutions. Okay. Và cũng có một cái trường hợp khác chúng ta cũng cần phải để ý, đấy là có khả năng là không phải tất cả mọi người sẽ cùng tham gia trong cái phiên động não này. Như thế chúng ta sẽ cần đảm bảo là tất cả mọi người sẽ đều phải có ít nhất là một ý tưởng và có ít nhất là một giải pháp. So to do a really effective brainstorming session, everybody has to write down their idea first, then talk. Okay. Và để mà có thể hoạt động được trong cái phiên động não này một cách hiệu quả thì tất cả mọi người sẽ viết trước và nói sau. And sometimes when you do the brainstorming sessions, everybody start to discuss, to toss out their ideas. Everybody trying to start speaking, but that's no good. Yeah. Vì là có những lúc khi mà chúng ta bắt đầu cái phiên động não thì ai cũng bắt đầu nói, ai cũng thảo luận với nhau thì nó cũng sẽ không tốt lắm. And also trying to generate another idea from somebody else's idea. So you need to take everybody's ideas into consideration when you
participate in the brainstorming session. Và trong cái phiên này thì chúng ta cũng có một cách thức hiệu quả nữa là mình sẽ tạo ra ý tưởng từ chính ý tưởng của những người khác, nên là tất cả mọi người sẽ đều cần phải có những ý tưởng, tức là sẽ cần tham gia và chúng ta sẽ đều cân nhắc và xem xét ý tưởng của tất cả mọi người. So through this kind of a brainstorming session, you generate at least a couple of business ideas. And then the next step is whether those generated ideas is a good or bad. You need to validate it. Và cái kết quả của cái phiên động não này đấy là chúng ta sẽ có được một vài cái ý tưởng kinh doanh, và sau đó thì chúng ta sẽ cần phải đánh giá thẩm định xem là cái ý tưởng kinh doanh nào tốt và ý tưởng kinh doanh nào không tốt. Okay, next slide. So when you are trying to validate your business ideas, you need to consider these 5-6 different factors. First, you need to look at what is your background, what is your expertise, and you need to look at whether there is a sizable market for your business idea, and you need to look at whether there is a competition, and you need to look at whether there is somebody wants to buy your products. So you need to look at all these things all together. Và có một số yếu tố mà chúng ta sẽ cần sử dụng để xem xét và đánh giá các ý tưởng kinh doanh. Mình sẽ cần phải đánh giá những khía cạnh ví dụ liên quan đến những kinh nghiệm chuyên môn hay là quy mô của thị trường, về cái tính cạnh tranh hay về giải pháp, thì liệu cái sản phẩm này có thể bán được cho khách hàng nào không? Next, please. And also, when you validate your ideas, you need to consider whether there is entry barriers for your products or your ideas. For example, for the products which required a very advanced technology, then you cannot do it. So you need to look at that entry barriers. Và chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc đến liệu có những cái yếu tố cản trở nào ở cái bước đầu hay không. Ví dụ như là cái ý tưởng kinh doanh này sẽ đòi hỏi là phải có cái công nghệ tiên tiến nhất, thì chúng ta chưa đủ khả năng để đáp ứng được cái điều đấy, nên là cái ý tưởng đấy nó sẽ không khả thi. And also you need to look at whether your idea is a viable business model. And also you need to look at to turn your idea into product, how much money you need. And you need to look at also what kind of a risk you're going to have. Và chúng ta cũng sẽ cần phải đánh giá về cái tính khả thi của mô hình kinh doanh này, liệu nó có thể thực hiện được không, và để mà biến cái ý tưởng kinh doanh này thành hiện thực thì sẽ cần bao nhiêu tiền để có thể làm được, và cũng sẽ cần phải đánh giá những cái rủi ro sẽ có khả năng liên quan đến cái ý tưởng kinh doanh này. Okay. Next slide, please. Oops. Okay, so these are the steps when you validate your idea. The first is you need to look at whether there is a product already exists with the same idea you have. Đây là các bước mà chúng ta sẽ sử dụng để xác thực cái ý tưởng kinh doanh. Đầu tiên là phải xác định xem có cái ý tưởng nào đã tồn tại rồi so với lại cái ý tưởng kinh doanh của bạn. And there is some example subscription gift box ideas. And when you type the Googling the subscription gift box, then there is already established the business mystery tackle box already exists. So this idea is no good.
Đây là Yeah. một cái khi mà ví dụ là giả sử là chúng ta có một cái ý tưởng về về mình làm một cái dịch vụ kiểu đăng ký để nhận cái quà tặng cho những người mà có sở thích là câu cá, thì chúng ta bắt đầu lên Google và tìm cái cụm từ đấy là đăng ký dịch vụ hộp quà tặng câu cá, thì mình thấy là đã có một cái một người phụ nữ họ đã triển khai và họ đã làm một cái dịch vụ là mystery take a box, nên là cái ý tưởng ban đầu của chúng ta nó không tốt. Okay, next slide, please. Oh, no, this one is combined. On the bottom side, this is the second step. You have multiple ideas, then you need to sort it out, which one is best. And to sort it out, you need to look at the investment cost and what is the profit, and how much you have interested in that idea. So on the scale of 1 to 10, you put the scaling those ideas and select the highest number the idea has. Bước thứ hai đấy là nếu như chúng ta có rất nhiều những cái ý tưởng kinh doanh thì chúng ta sẽ cần phải phân loại nó. Vậy thì có 3 cái yếu tố chúng ta có thể sử dụng để phân loại. Đấy là thứ nhất là liên quan đến chi phí đầu tư, thứ hai là cái mức độ lợi nhuận, và thứ ba là chúng ta hứng thú với lại cái ý tưởng này đến mức nào, và chúng ta sẽ chấm điểm cho nó trên thang điểm từ 1 đến 10, và cái mức độ tương ứng nó sẽ phân chia như là cái phần giải thích ở bên dưới. Sau đó chúng ta cộng điểm của tất cả những cái ý tưởng này lại và mình chọn ra những ý tưởng nào có điểm cao nhất. So you need to calculate a little bit. You need to do a little bit of a math. For example, let's say you have an idea which requires $50,000 money, the startup money, and the second idea only requires $5,000. Then the $5,000 idea is a better idea in terms of money. But when you look at the potential profit side, the $50,000 idea will generate 500,000 profits, and at the same time, the $5,000 idea generates only $10,000 profit. Then you need the calculations. So which idea is better? Okay. May you understand what I was saying? Yes, I can listen. I just I did a little bit because the screen cannot present all of the slide. It's confusing. No, just the presenter cannot show the whole slide. So I just put it a little bit higher so that the class can see it. Và như vậy thì khi mà làm cái công tác phân loại này, chúng ta sẽ phải làm việc với những con số một chút. Ví dụ là có một cái ý tưởng số 1 thì nó sẽ mất hơn 50.000 đô để khởi chạy. Nhưng ý tưởng thứ hai thì nó sẽ chỉ mất cái chi phí là ở mức dưới 5.000 đô thôi. Như vậy khi mà cân nhắc thì sẽ thấy là cái ý tưởng thứ hai để mà bắt đầu thì nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà cái ý tưởng số 1, tức là cái ý tưởng mà nó tốn hơn 50.000 đô nhưng nó lại tạo ra được cái lợi nhuận hàng năm là trên 500.000 đô. Nhưng mà cái ý tưởng mà chỉ mất 5.000 đô kia nó chỉ tạo ra được dưới 10.000 đô la một năm, thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc dựa trên những cái yếu tố về chi phí đầu tư và về cái mức độ lợi nhuận mà nó có thể tạo ra theo cái điểm số mà chúng ta sẽ cần phải đánh giá và tính toán. Is it a little bit difficult? Nó có khó không ạ? Everybody understand? Yes. Okay. Next slide. The step 3 is the continuation of step 2. It's getting into more details, combining the expenses and the revenues all together. So to put everything, the money numbers
all together, then you validate and ranks each ideas. Okay. Và bước 3 sẽ tiếp tục của bước số 4. Thì trong bước số 3 này nó sẽ thống kê lại tất cả những cái chi phí để thực hiện được cái ý tưởng kinh doanh này và cái mức độ doanh thu mà nó có khả năng đem lại là gì. Sau đó thì những cái con số liên quan đến tiền bạc này nó sẽ nằm trên cùng một cái bảng, và nhìn trên cái bảng này thì chúng ta sẽ có thể quyết định được cái tiến hành cái ý tưởng kinh doanh đấy hay không. Okay, the next step is once you have sorted out the ideas and then ranking them, the ideas, then you need to get some feedback from your family members or friends and potential customers. Và bước tiếp theo đấy là sau khi mà chúng ta đã có được những cái ý tưởng, những cái đánh giá của chúng ta, thì chúng ta sẽ cần phải hỏi những phản hồi từ những người trong gia đình, bạn bè hay là khách hàng tiềm năng. And next slide, please. I think no, previous one. I think on the bottom side, this is the one of the techniques, a survey. When you getting the feedback from potential customers, and you develop these kind of questions and give it to the potential customers and getting the feedback. Dưới đây là một số câu hỏi mà chúng ta có thể để trong cái khảo sát mà chúng ta hỏi những người thân, bạn bè hay là khách hàng để có được phản hồi. Thì một số câu hỏi để chúng ta hiểu được cái đối tượng khách hàng tiềm năng là gì, và mình đánh giá được cái dịch vụ và sản phẩm tiềm năng kia nữa. And the left side of a column is through this survey, you identify a target market, and the right side you identify and getting the response, feedback on the your product pricing. Ở cái cột bên trái là những câu hỏi mà chúng ta sử dụng để hiểu được cái nhóm cái thị trường mục tiêu của mình, và cái phần ở bên những câu hỏi ở bên phải là những câu hỏi để lấy được phản hồi về cái sản phẩm hoặc là dịch vụ. Và Next slide. So once you through step 1 to 4, then you get an idea which business ideas is the best. So you rank them 1, 2, 3, 4, something like that. Then you only select the first the couple ones which generated the best solutions, best ideas. Và sau bước đến bước số 4 là chúng ta đã có được một cách tức là chúng ta đã có được cái danh sách của mình rồi, và chúng ta sẽ xếp hạng những cái ý tưởng dựa trên những cái điểm số và phản hồi. Thì ví dụ mình sẽ xếp hạng các ý tưởng thì nó sẽ đứng số 1, số 2 hay số 3. Sau đó thì chúng ta sẽ lựa chọn những ý tưởng ở được xếp hạng ở đầu danh sách để sẽ triển khai. So once you have that sorted out your business ideas, then you need to turn that idea into either product or services. Và khi mà chúng ta đã xác thực được cái ý tưởng của chúng ta là tốt, thì chúng ta sẽ cần phải biến nó thành sản phẩm hoặc là dịch vụ thực. And you need to test that product or services to the potential customers, and if that is a product, then you need to develop the prototype, and if that is a services, then you need to test that services to a potential customer using different kind of a technique. Và nếu như mà cái ý tưởng kinh doanh của chúng ta là tạo ra một sản phẩm, thì chúng ta cũng sẽ cần tạo ra một cái bản thử nghiệm của cái sản phẩm đấy. Nếu ý tưởng kinh doanh là một dịch vụ thì sẽ cần sử dụng những cái kỹ thuật để mà đánh giá xem cái mức độ quan tâm của khách hàng đến cái sản phẩm này, đến cái dịch vụ này. Okay, next slide.
So this is the some details how you test your products, and when you develop the prototype, whether that is a technology innovative product or that's just a handmade small things. No matter what that is, you need to develop the prototype and then test it out. Đây là một số chi tiết cách mà chúng ta có thể thử nghiệm cái sản phẩm hoặc là dịch vụ của mình. Thì đối với các sản phẩm, cho dù là sản phẩm to hay nhỏ, thì bằng một cách thức nào đó chúng ta sẽ luôn cần phải tạo ra được cái sản phẩm mẫu để có thể thử nghiệm được. And the one way of testing that the prototype, your product, is using the internet online, like the Kickstarter. I think somebody may heard of that Kickstarter. That's the internet, the frames. You can use that Kickstarter to launch your project, and they can actually to collect the funds through this Kickstarter project. So this is one of the way using online. Other online you can use is Shopify or BigCommerce, and there is the things that you can read in detail later. Có một vài cái cách thức mà để thử nghiệm hoặc là để tạo ra được cái sản phẩm thử nghiệm, thì cái cách mà tốt nhất nó sẽ là thử nghiệm những cái sản phẩm ở trên nền tảng trực tuyến. Thì ví dụ như là Kickstarter, thì có thể một số bạn đã biết về cái nền tảng này. Thì khi mà bắt đầu một cái dự án Kickstarter trên nền tảng online, thì chúng ta sẽ có thể tìm được những cái khách hàng, được những đơn đặt hàng, hoặc là nó cũng giúp ích cho việc sẽ tăng được cái số vốn trước khi chúng ta bắt đầu chạy doanh nghiệp. Hoặc là những cái nền tảng khác, ví dụ như Shopify hoặc là Big Commerce, để mình tạo những cái cửa hàng trực tuyến và mình nhận đơn hàng và mình bán hàng. So I try to give you a information you can actually go into when you trying to develop your product using these internet. Thì đây là một số ý tưởng mà tôi cung cấp cho các bạn, và chúng ta có thể thử nghiệm khi chúng ta muốn bắt đầu bán một cái sản phẩm nào đó trên internet. And most easy and simple way is actually you take the samples and visit your local retail stores and then give it to them and trying to sell to them, or just to give a bunch of samples and let them sell it. Hoặc là một cái ý tưởng nữa, đấy là chúng ta có thể mang cái sản phẩm thực của chúng ta đến gặp những cái nhà bán lẻ, sau đó thì mình có thể mang giống như là một số lượng nhất định các sản phẩm của mình đến đấy và nhờ họ bán hộ. Or you can set up some rudimentary the stores and sell your products, prototype products directly by yourself. Hoặc chúng ta cũng có thể bắt đầu mở một cái cửa hàng nhỏ và mình trực tiếp bán cái sản phẩm của mình. For example, there is a famous coffee shop in Saigon, in Ho Chi Minh City, called the Workshop. Everybody knows that, the workshop, the coffee shop. The name of the workshop. The workshop. The workshop. Very famous the coffee shop, and that owner. He before he started that workshop in that store, he tried to sell his coffee on the street. But 3 years, he's tested it out, his coffee on the street. Then he knows his coffee sells, so he started it in the store. Yeah. Có một cái ví dụ là có một cái cửa hàng cà phê ở Sài Gòn khá là nổi tiếng, the workshop coffee.
Thì trước khi mà họ bắt đầu trước khi cái người chủ này bắt đầu mở ra những cái cửa hàng thì ông đã bán cà phê ở trên đường phố, và ông có 3 năm để thử nghiệm sản phẩm của mình và xem về cái mức độ bán được sản phẩm, sau đó thì họ mới mở cửa hàng và cửa hàng đấy rất là thành công. Okay, next please. And if your product, your ideas turn it into the services, then the testing your idea is one of the way is using internet. Actually, you create the website and trying to take the order through that website. This is one of the way, but depends on your idea. There is many different ways that you can test it out. Và nếu như ý tưởng kinh doanh của bạn liên quan đến dịch vụ thì một số cách thức mà chúng ta có thể kiểm tra thử nghiệm cái dịch vụ này, và một cách là tạo một trang web và bắt đầu nhận những cái đơn đặt hàng, hoặc là có nhiều cách thức, và làm nào mục tiêu của chúng ta là phải có khách hàng họ đặt cái sản phẩm đấy của chúng ta, họ đặt cái dịch vụ đấy. Okay, the other things that you can read it later on. And next slide, please. Yes. Here is again the pictures, and that the coffee. Turn it into the basically the guys, the Starbucks coffee people can visit some areas of China, and they look at the Chinese people drinking different teas. So he got an idea of establishing the Starbucks coffee in China. Đây những cái hình ảnh này lại xuất hiện ạ. Thì bắt đầu có những người làm việc ở tại Starbucks, họ đến Trung Quốc và họ quan sát cái thói quen của những người Trung Quốc, thì hầu như người Trung Quốc uống trà rất là nhiều, và họ quyết định là đến đây để mở một cửa hàng Starbucks Coffee. Okay, you can put up the rest of the contents. I explain it when you develop the business plan. If you go to foreign countries, you need to develop the country, that country's potential market, and these are the things on the background factors for BAM. These are the things that you need to do the research on, and in the bottom side of it, there is a potential types of the business you can start in China based on the research result on the right side. So this is just the example of it, and you can read it in detail. And when you're trying to generate the idea or develop the business plan, look at these things and then get the idea what kind of the market research you need to do. Đây là những cái yếu tố nền tảng khi mà chúng ta muốn bắt đầu một cái doanh nghiệp ở tại một đất nước khác, thì chúng ta sẽ cần phải nghiên cứu về cái thị trường ở tại cái quốc gia đó. Đây là một ví dụ khi mà bắt đầu một doanh nghiệp BAM ở tại Trung Quốc, thì có những cái yếu tố liên quan đến đất nước này mà chúng ta cũng sẽ cần phải để ý. Và bên dưới này là các loại hình doanh nghiệp BAM mà chúng ta nếu muốn chúng ta có thể tập trung để phát triển ở tại Trung Quốc, vì cái tiềm năng của nó lớn. Thì chúng ta có thể đọc những cái thông tin ở trong cái slide này để chúng ta sẽ hiểu hơn về cái thị trường sẽ bắt đầu công việc kinh doanh là gì, và những cái loại hình doanh nghiệp nào mà chúng ta có thể bắt đầu. Okay, next slide. This is an example of a good business with a good mission. Okay. Đây là
của Yeah. của cái mô hình kinh doanh thành công và truyền giáo thành công. This is the one of the successful stories in the BAM business. The coffee shop, the name Lightning Coffee, in somewhere in China. Mô hình kinh doanh này thì tên của nó là quán cà phê Lightning và và nó được mở ra ở tại Trung Quốc. And the Lightning Coffee was started by the missionary couple in 2008. Lightning Coffee được một cặp vợ chồng giáo sĩ đã mở ra vào năm 2008. And the background is when the missionary couple that landed in China in some province, they saw there is no coffee shop in that neighborhood, so they think that the coffee business will be good business for them, so they started it. Khi mà họ về bối cảnh thì khi họ bắt đầu mở quán cà phê này thì ở tại cái khu vực đấy, ở tại cái tỉnh đấy hầu như là không có quán cà phê nào, nên họ nhìn thấy cái tiềm năng của cái thị trường này rất là lớn. But it was very risky because there is no market and there is no competition. So nobody knows whether that business will be good or bad. Nhưng mà tuy nhiên đồng thời nó cũng lại khá là rủi ro bởi vì là chưa có thị trường, chưa có sự cạnh tranh nào nên không ai biết là liệu mở ra một quán cà phê ở đây sẽ thành công hay là thất bại. But after they opened it, 1 year later, they closed down the business because the business was booming. So they need to remodel the shop. Nhưng tuy nhiên kết quả là khi mà họ bắt đầu mở ra và hoạt động được 1 năm thì cái cửa hàng này cũng phải đóng cửa. Nhưng mà lý do đấy là họ phải sửa sang lại bởi vì doanh nghiệp cái quán cà phê này phát triển quá lớn. So during that the remodeling session, they owner they performed the market analysis and marketing research in more detail. Okay. Trong cái thời gian sửa sang lại cửa hàng này thì người chủ sở hữu đã tiến hành những cái nghiên cứu để phân tích về thị trường, phân tích về cái mức độ cạnh tranh và cái khả năng bán được sản phẩm. So after 3 months of remodeling, the shop reopened it, and their sales was doubled. It was very successful. Và sau 3 tháng sửa chữa thì họ đã mở cửa lại và khi mở cửa lại thì doanh số của cửa hàng tăng gấp đôi so với trước đó và cái cửa hàng này rất thành công. So about 10 months later, the owner, they had a partner. They found a partner, which is the director of that coffee shop operation. And later, in 2012, they opened another shop in Hong Kong. Và 1 năm sau đấy thì họ đã tức cái người chủ sở hữu này đã hình thành một cái mối quan hệ hợp tác 50-50 với một người nữa thì người này được gọi là giám đốc của cái doanh nghiệp này và đến năm 2012 thì họ đã bắt đầu mở chi nhánh, tức là mở cửa hàng ở tại Hồng Kông. Next slide. There is the similar the successful coffee shop business in Ho Chi Minh City. I mentioned it, the one the workshop, and the other one is Pin and Bean Factory. Anybody heard of that? Pin and Bean Roastery. Nobody never visited before. Okay. Anyway, yeah. I
I was there in both workshop and Pin and Bean Roastery. Their coffee is an excellent. I really enjoyed their coffee, but the Lightning Coffee's business focus is one of the success factor. Vừa nãy thì tôi có đề cập đến một quán cà phê khá thành công ở tại Sài Gòn là The Workshop, và một cái quán cà phê nữa là Thiết Thực Bean. Thì tôi cũng có cơ hội để thử cà phê ở đó, thì cà phê của họ rất là ngon. Nhưng đối với Lightning Coffee thì cái yếu tố thành công của họ còn có một khía cạnh khác nữa. They have everything to be successful. First, their coffee is a very high quality, and their shop is a very detail oriented, and the baristas had a very high quality certifications. Like those owners, they won the national competition. So everything combined together to be a very successful business. Đối với Lightning Coffee thì họ có mọi yếu tố để thành công. Sản phẩm của họ chất lượng cao, và ở không gian của quán cà phê thì cũng chú trọng các chi tiết. Những người pha chế họ cũng có cái trình độ cao, họ được đào tạo và họ là những người giành chiến thắng trong các cuộc thi quốc gia. Here is where the good business meet with the good mission. The Lightning Coffee is working with in the connection with the mission training school, and basically the director concentrated on the operating coffee shop, but the missionaries is concentrating on the spreading the gospel. Và đây là yếu tố mà khiến cho doanh nghiệp này truyền giáo tốt. Đấy là họ hợp tác với lại một trường đào tạo truyền giáo. Thì trong cái sự hợp tác này thì chính những người nhân viên ở tại quán cà phê này họ được huấn luyện cho công tác truyền giáo, và ngược lại thì những sinh viên ở trường đào tạo, trong trường huấn luyện truyền giáo này, họ cũng được hỗ trợ từ họ được tạo việc làm ở tại quán cà phê này. Here is a real good example how you can build a good business with a good mission. And the Lightning Coffee, go ahead, translate it. Thì Lightning Coffee là một ví dụ rất là điển hình về cách làm thế nào để vận hành một doanh nghiệp thành công, và bên cạnh đó thì cái công tác truyền giáo cũng thành công. And the Lightning Coffee, they provide the mission training for their staff, for their employees, and at the same time, the students in the training school can find the workplace employment in that lighting shop. Quán cà phê này họ huấn luyện truyền giáo cho nhân viên của họ, và những người sinh viên ở trong trường tìm được việc làm ở tại đây. Okay, next slide. The rest of them you can read it through, but I want to emphasize what the good example of a good business with a good mission is. The last the bullet point is the owner emphasizes the business operation side of the work, while the director focuses on the ministry. So they are trying to separate their responsibilities. So one partner focus on the business, and one partner focus on the missionary. So they combine together, build a very successful ET business. Và những cái nội dung này các bạn có thể đọc trong slide. Tuy nhiên thì tôi cũng muốn nhấn mạnh vào cái yếu tố thành công ở đây là giống như một người là cái người chủ sở hữu cái doanh nghiệp này, họ tập trung vào cái khía cạnh hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp, trong khi đấy thì cái người giám đốc của cái doanh nghiệp này họ tập trung vào trong những cái mục vụ ở bên ngoài công việc kinh doanh, tức là họ tập trung vào trong sự truyền giáo nữa. So next slide.
So to build a successful ET business, you have to have some professional background, and at the same time, you have to have some missional background. And this Lightning Coffee has those two things to be successful. So you can read the next couple slides by yourself. Và để thành công thì một doanh nghiệp IT sẽ cần phải có những nền tảng về chuyên môn, và họ cũng cần, bên cạnh đó họ cũng cần những nền tảng về công tác truyền giáo. Thì ở tại Lightning Coffee thì họ sở hữu được cả hai cái nền tảng này. Về chi tiết các bạn có thể đọc trong slide. Okay, next slide. So each country has different regulations and laws and different cultures. So you can read through. Sometimes to start the business, if I trying to start the business in Vietnam, then may require different kind of visa qualifications. So you need to consider all these challenges coming from different cultural systems. Và khi mà bắt đầu doanh nghiệp ở tại một quốc gia khác thì mỗi một quốc gia họ đều có những cái luật lệ, những cái quy định và văn hóa khác nhau, nên đấy là những yếu tố mà sẽ cần phải đối diện khi mà bắt đầu kinh doanh ở một khu vực khác. Ví dụ như khi tôi muốn bắt đầu doanh nghiệp ở tại Việt Nam thì những cái yêu cầu về bằng cấp ở tại Việt Nam nó cũng sẽ khác, thì sẽ cần phải nghiên cứu và đánh giá cho cái thị trường kinh doanh đấy trước khi mà bắt đầu. I think in the last bullet is also true to Vietnam. Keeping a good relationship with the government official is a really important thing, right? Cái gạch đầu dòng cuối cùng tôi nghĩ là vẫn đúng ở tại Việt Nam, đấy là cái việc mà giữ một quan hệ tốt với những người làm việc ở trong chính quyền là một yếu tố quan trọng để doanh nghiệp có thể vận hành được ở tại Việt Nam. Okay, next slide. Next couple slide is just a summary of what we covered so far. So you can read that the summary. The next couple slide is just a summary of it. So you can read through. Yeah, go ahead. Tóm tắt lại những nội dung mà chúng ta đã đi qua. Thì các bạn có thể đọc để nắm được là những cái phần mà chúng ta đã đi qua là gì. Okay, I wanted to cover up to module 3 today, but I think it's already 11:10, so I will stop right here and getting some questions if you have any. Dự định là sẽ đi qua cả module 3 trong ngày hôm nay nữa, nhưng mà tuy nhiên thời gian cũng đã đến 11:10 rồi, nên chắc tôi sẽ dừng lại ở tại đây. Okay, next slide. All right. There is a guy, Lee Iacocca, who built the Chrysler Automobile Company, and he said that you can have a brilliant ideas, but if you cannot get them across, your ideas won't get you anywhere. That means if you have an idea, you have to put it down in writing, and you need to actually turn that idea into product and turn that product into your business. So you have to do it, actually do it. So that's a very important thing. Yeah. Đây là một câu nói của Lila Kuka. Thì đây là một người bắt đầu một cái doanh nghiệp sản xuất ô tô. Thì ông nói rằng bạn có thể có những ý tưởng tuyệt vời, nhưng mà nếu bạn không thể hiểu được ý tưởng của bạn sẽ không đưa bạn đến bất cứ đâu. Thì cái ý nghĩa của cái câu nói này có nghĩa là chúng ta sẽ cần phải từ những ý tưởng chúng ta phải viết xuống ở trên một trang giấy và biến cái ý tưởng này trở thành sản phẩm
biến sản phẩm này trở thành một cái doanh nghiệp mình kinh doanh được. Và như thế thì tất cả mọi thứ sẽ đòi hỏi chúng ta cần phải hành động và cứ thực hiện thì cái ý tưởng nó sẽ trở thành hiện thực. So if you have a business idea, then put it in writing and develop the business plan and submit it to us, and we'll review it and assess, evaluate your business plan, whether that is a really viable and feasible, and we decide if that is feasible, then we invest money into your business. Okay. Nếu các bạn có bất kỳ ý tưởng kinh doanh nào thì hãy viết xuống và hãy lên kế hoạch kinh doanh và gửi cho chúng tôi. Chúng tôi sẽ đánh giá, phản hồi và nếu như ý tưởng kinh doanh của các bạn khả thi thì chúng tôi sẽ đầu tư. So today I covered the really important principles of ET business, and also how you generate the business ideas and how you validate that the business ideas, put it into the before you put it into the product. So these are two the sections is a foundation of starting the startup business. So the tomorrow I'll probably cover the market analysis and the marketing plan, developing a marketing plan, which is another important the area you need to do. But developing a market analysis and the marketing plan is some subjects is a little bit of academic. So I will briefly explain that principles so that you can dig in later on more details through more the research by yourself. So I was trying to explain the principles of the techniques and the method so that we can cover more subjects through this program. Okay. Trong buổi hôm nay thì tôi đã đi qua những phần nền tảng rất là quan trọng của kinh doanh ET và cách để tạo ra được những ý tưởng kinh doanh. Thứ ba là xác thực những cái ý tưởng kinh doanh của chúng ta. Và trong phần tới, trong buổi sau thì chúng ta sẽ phân tích ý tưởng. Thì trong cái phần này là một phần rất quan trọng trong kế hoạch kinh doanh, nhưng tuy nhiên nó cũng mang tính học thuật, nên là tôi sẽ cố gắng để trang bị cho các bạn những cái nguyên tắc chính, nguyên lý chính ở trong cái phần này để sau đó chúng ta có thể tự nghiên cứu thêm ở trong cái module về phân tích thị trường. So again, main goal of this program is trying to give you guys a real practical the knowledge, so that with that the practical knowledge you can actually use and develop the business plan and put it into the writing, so that you can have the full-scale business plan in front of you. Và một lần nữa thì mục tiêu của chương trình này đấy là giúp các bạn có được những cái sự hiểu biết rất thực tế về mô hình kinh doanh, và từ đấy thì các bạn có thể có được những ý tưởng kinh doanh và viết xuống những cái ý tưởng viết xuống cái mô hình kinh doanh này, và từ đó sẽ phát triển được một cái kế hoạch kinh doanh phiên bản đầy đủ. Okay, so any questions so far? Còn có câu hỏi gì ạ? Thì chúng ta có thể hỏi giáo sư. I think everybody's smart, so no questions. Tôi nghĩ mọi người thì rất thông minh nên là có nhiều câu hỏi. I think everybody's tired. It's more than 3 hours, so everybody tired.
Okay, as Okay. closing that, thank you, Dr. Gu. Thank you.